Chào tất cả mọi người ha, cảm ơn các bạn đã trở lại với kênh của mình. Bữa nay mình lại vô bếp với món bánh hẹ. Thì món đầu tiên là món nhân tôm ha. Thì ở đây mình có một số là mình đã chiên lên và một số bánh hẹ tôm mình hấp lên và nước chấm với lại cái nước tương mình pha đây nè, rất là ngon. Rồi đây là nguyên liệu của mình thì mình có khoảng 350 grams thịt heo xay, 400 grams tôm mình để nguyên con và để đuôi như kia, và một mớ hẹ mình đã sắt, rồi có cái bánh để gói và bột bắp. Rồi bây giờ mình sẽ ướp vô đây là nửa muỗng canh muối và một ít tiêu vô trong 400 grams tôm này, và thêm một muỗng canh dầu mè để ướp tôm. Thì mình sẽ bỏ vô đây là một muỗng canh bột bắp, một muỗng canh dầu mè, rồi một muỗng canh nước tương và một muỗng canh dầu hào, một ít tiêu, một muỗng cà phê bột nêm gà. Rồi giờ mình sẽ trộn đều lên ha. Rồi sau khi mà mình trộn đều thịt lên rồi mình sẽ bỏ hẹ vô và trộn đều lên luôn. Là mình bỏ thêm trái trứng vô đây nữa, rồi sau đó trộn đều lên. Bây giờ mình sẽ cắt mấy con tôm này đó, mình cắt ở chỗ bụng để cho nó thẳng ra ha. Đó, có thể mình cắt làm đôi như vậy cũng được, mà các bạn không thích cắt thì à, để con rồi cắt bụng như chỗ nãy mình cắt cũng được. Bây giờ mình bắt đầu gói nè, thì đó mình lấy một cái loại bánh như thế này, mình sẽ bỏ chút xíu nhân vào đây, chừng nửa muỗng canh nhân, sau đó mình bỏ nguyên một con tôm vào trong đó, rồi thoa nước xung quanh, sau đó gói lại. Rất là đơn giản. Giờ mình làm thêm vài cái bánh hẹ không thôi, không có bỏ tôm đây này. Mình sẽ làm cái cách xếp xếp như này cũng đẹp. Rồi đây, đó mình đã làm ra được một số bánh như thế này. Giờ mình chờ nước sôi. Khi nước sôi thì mình sẽ bỏ một số vô trong để mình hấp lên.
Bây giờ mình sẽ đậy vung lại, mình hấp cái này từ 10 đến 15 phút nha bạn. Cũng nhanh lắm, tôm mới chín nhanh lắm mà. Giờ thì mình sẽ đi pha cái nước để chấm thì giờ mình bỏ vào đây một muỗng canh đường này, một muỗng canh giấm gạo này, 3 muỗng canh nước tương loại ngon ha, mình dùng loại không phu ấy. Rồi 4 muỗng canh nước, sau đó quậy đều lên. Và mình sẽ bỏ thêm là một muỗng cà phê ớt bằm. Ở đây thì mình có một cái chảo cũng chừng 2 muỗng canh dầu ăn ha. Thế này bạn phải bỏ khá khá dầu chút. Và mình sẽ bỏ bánh hẹ lên đây để mình chiên. Giờ thì mình sẽ đậy vung lại ha. Chừng 2-3 phút là nó sẽ vàng cái mặt kia. Mình sẽ trở qua bên này để cho nó vàng cái phía bên trên này đi. Mình chiên ở cái số bếp như mình vặn số 4 là vừa rồi các bạn. Chứ đừng có vặn lớn quá, bởi vì vặn lớn quá nó cháy bên ngoài mà nó lại không có chín ở bên trong. Rồi giờ mình trở mặt mình đậy chút xíu, rồi giờ mình đó vàng hai bên rồi đấy, mình sẽ cho chừng chút xíu, chừng 2 muỗng canh nước vào trong đây ha. Đó, mình sẽ đậy vung lại để nó lấy hơi, để nó chín thịt cũng như là tôm ở phía bên trong. Sau 1-2 phút nè, đó thì bạn thấy là nước cũng đã cạn rồi ha, như thế này đó, mình để như vậy. Mình chiên chừng 1-2 phút nữa là mình lấy ra là bánh chín rồi đó. Rồi, đây là cái đĩa bánh hẹ tôm hấp và chiên của mình nè. Đó, mình sẽ chấm cái nước sốt đây, ăn rất là ngon. Rồi giờ qua cái món nhân thứ hai là tàu hũ, trứng và hẹ ha. Cái món này thì rất là đơn giản cho ai mà không có thích ăn thịt. Bây giờ mình sẽ cắt hẹ nhỏ ra nè. Ở đây thì mình có khoảng 200 gram cái phơm tofu, nghĩa là cái loại tàu hũ cứng ha. Mình sẽ cắt nhỏ. Rồi đây thì mình 2 trái trứng thì mình sẽ quậy cho nó đều ra. Thì mình có khoảng 1,5 muỗng dầu ăn nóng, mình sẽ bỏ trứng vào đây để mình chiên. Rồi mình sẽ lấy cái đũa, mình sẽ
quậy như vậy để cho trứng nó nhỏ ra ha. Bây giờ mình sẽ bỏ một chút xíu tiêu vào đây, chừng muỗng cà phê, một muỗng cà phê bột nêm gà và một muỗng canh nước tương. Rồi giờ mình sẽ bỏ cái trứng chiên vào đây và mình sẽ dùng một cái kéo mình cắt cho trứng nó nhỏ ra. Bây giờ thì mình sẽ dùng cái lá gói bánh hẹ mà hình vuông ha, thì ngoài chợ người ta bán cái hình tròn hoặc là hình vuông. Đó thì dễ lắm, mình chỉ bôi nước xung quanh nó như này. Rồi mình gập lại thì nó thành một cái bánh dài như thế này. Đó. Thì ở đây mình có chừng 2 muỗng canh dầu ăn nóng lên rồi ha. Rồi mình sẽ bỏ cái bánh này vô mình chiên. Vì tàu hũ cũng dễ chín, hẹ cũng dễ chín và trứng thì đã chín rồi ha. Cho nên là mình chiên ở lửa khoảng số 4 nè, mà mình phải đứng mình canh nha, không mà sợ nó cháy á. Đó, giờ mình lật mặt lại như thế này, chiên cho vàng hai mặt là đoạn là ok rồi đó. Rồi đây là cái dĩa bánh hẹ với trứng và tàu hũ của mình nè. Đó, mình sẽ cắt đây các bạn coi. Đó, nhân là như vậy. Rồi mình sẽ chấm vô với cái nước sốt để mình ăn nè, rất là ngon. Rồi mình hy vọng các bạn sẽ thích cái video này. Mình xin ngừng máy đây nha các bạn.